Nam hết, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi, Việt Nam hết, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi. Bảo mình quê. Hãy
những cái chiếc cốp này hãng không hiểu. Đi biểu tình.
Hôm nay không khí ở dưới quê rất là vui, khác với những ngày bình thường luôn. Vô vậy?
đang có mặt tại gần phía sông của cầu Cái Bè 2. Đây là dốc cầu nha. 60 năm rồi ở dưới quê mới có những vui như thế này luôn á. Đây người già, người trẻ, xe đạp có, xe đạp điện có, xe máy có, tất cả đều đổ ra đường. Rất nhiều xe lôi